Việt Nam và Campuchia là hai người láng giềng thân thiết nằm sát nhau ở bán đảo Đông Dương, sông núi liền nhau. Mà nói về sông thì cái phần sông này nó rất là hệ trọng, và đó chính là sông Mekong. Sông Mekong là con sông mẹ vĩ đại, không chỉ là nguồn sống cho đồng bằng sông Cửu Long ở Việt Nam và vùng hồ Tonle Sap ở Campuchia, mà chính là sự kết nối giữa hai nước, kết nối cả văn hóa, lịch sử và nguồn sống của hai dân tộc, rất nhiều thứ chung nhau. Và trong cái dòng chung đó có một tình cảm chảy ngược, tình cảm Việt Nam dành cho Campuchia. Việt Nam đã giúp đỡ Campuchia rất nhiều, từ cứu một dân tộc khỏi diệt vong đến xây dựng tương lai bền vững. Và Campuchia đã mang lại cho Việt Nam những gì? Campuchia đã đáp lại Việt Nam như thế nào? Nói về sự giúp đỡ, hãy quay thời gian về những năm 1970 khi cả thế giới bàng hoàng chứng kiến thảm kịch kinh hoàng tại Campuchia. Chế độ Khmer Đỏ do Pol Pot cầm đầu đã biến đất nước này thành một cánh đồng chết. Từ Phnom Penh, nơi sông Mekong hòa quyện với sông Ba Sac tạo ra một vùng đất trù phú, cho đến những vùng nông thôn xa xôi. Hơn 2 triệu người dân Campuchia, khoảng 1/4 dân số nước này đã bị giết hại hoặc chết vì đói khát và bệnh tật. Một đất nước nổi tiếng với Angkor Wat bỗng dưng trở thành địa ngục trần gian, người dân buộc phải lao động khổ sai, trẻ em bị chia cắt khỏi gia đình và những ngôi làng yên bình bị xóa sổ. Nhưng chưa hết, Khmer Đỏ chúng còn mang quân sang tấn công Việt Nam, đặc biệt ở những tỉnh biên giới như là Tây Ninh, An Giang, Kiên Giang. Những cuộc tấn công đẫm máu vào quãng 1977-1978 đã khiến hàng ngàn người dân thường Việt Nam thiệt mạng, làng mạc bị đốt phá. Việt Nam lúc đó vừa thống nhất và còn đang gặp khó khăn trăm bề từ kinh tế đến xã hội. Nhưng đứng trước cảnh láng giềng bị tàn sát và chính mình bị đe dọa, Việt Nam không thể khoanh tay. Việt Nam đã giúp Campuchia. Quân tình nguyện Việt Nam đã phối hợp với lực lượng cách mạng Campuchia tiến vào thủ đô Phnom Penh. Và chỉ trong vòng vài tuần, ngày 7 tháng 1 năm 1979, Phnom Penh được giải phóng. Đó là khoảnh khắc lịch sử. Dân chúng Campuchia đổ ra đường, reo hò, ôm chầm những người lính Việt Nam, cảm tạ vì đã mang lại ánh sáng sau những ngày tháng đen tối. Từ đó ngày 7 tháng 1 trở thành quốc lễ ở Campuchia, như một lời nhắc nhở rằng nếu không có Việt Nam, sẽ không có Campuchia tồn tại như ngày nay. Món nợ ân tình này nếu gọi là nợ sinh mệnh đất nước, gọi là nợ máu thì cũng không sai. Nhưng câu chuyện không chỉ dừng lại ở đó. Sau khi lật đổ Khmer Đỏ, Việt Nam đã ở lại Campuchia 10 năm, giúp Campuchia tái thiết đất nước từ năm 1979 đến năm 1989. Campuchia lúc đó như một ngôi nhà đổ nát, không chính quyền, không quân đội, không hạ tầng. Quân tình nguyện Việt Nam đã làm những việc mà ít ai ngờ tới. Huấn luyện lực lượng vũ trang Campuchia, xây dựng quân đội, giúp Campuchia tự bảo vệ mình. Việt Nam còn hỗ trợ xây đường xá, cầu cống, trường học, bệnh viện. Khi Việt Nam rút quân hoàn toàn vào năm 1989, Việt Nam đã giúp một Campuchia ổn định với chính quyền non trẻ nhưng đủ sức đứng vững. Ông Hun Sen chắc chắn không thể quên. Đó là một kỳ tích và Campuchia cần biết ơn Việt Nam vì đã không chỉ cứu họ mà còn giúp họ đứng dậy từ đống tro tàn. Đó là món nợ đầu tiên, món nợ ân tình, món nợ sinh mệnh của Campuchia. Và ngoài ra chúng ta còn giúp họ xây dựng đất nước. Ví dụ trong lĩnh vực y tế, Việt Nam thực sự là người anh cả luôn giang tay giúp đỡ Campuchia. Từ những năm 1980, khi Campuchia còn đói nghèo do chiến tranh, Việt Nam đã viện trợ hàng trăm tấn thuốc men mà Việt Nam lúc đó thì cũng rất nghèo. Thuốc sốt rét, thuốc kháng sinh, thuốc trị tiêu chảy. Những thứ tưởng chừng đơn giản nhưng đã cứu sống hàng ngàn người Campuchia trong những năm tháng khó khăn ấy. Vùng biên giới Campuchia, đặc biệt là các tỉnh dọc sông Mekong, thường xuyên bị sốt rét, sốt xuất huyết do địa hình sông nước, khí hậu nóng ẩm. Việt Nam với kinh nghiệm từ nước ta đã chia sẻ kiến thức và vật tư để giúp Campuchia đẩy lùi dịch bệnh. Đến năm 2010, Việt Nam đã làm một việc cực kỳ ý nghĩa, xây bệnh viện Chợ Rẫy Phnom Penh ngay tại thủ đô của Campuchia. Và bệnh viện này thì được khánh thành vào năm 2014 là biểu tượng của tình hữu nghị. Ước tính vốn đầu tư ban đầu trị giá 40 triệu đô la Mỹ. Người dân Campuchia từ đó có thể đến một bệnh viện hiện đại ở Phnom Penh, được trang bị công nghệ từ thành phố Hồ Chí Minh với đội ngũ bác sĩ được Việt Nam hỗ trợ đào tạo. Bệnh viện đã cứu sống hàng ngàn người từ những ca phẫu thuật phức tạp đến những ca cấp cứu khẩn cấp. Không chỉ dừng lại ở việc chữa bệnh, Việt Nam còn cử bác sĩ sang các tỉnh biên giới của Campuchia khám chữa bệnh miễn phí, mang y tế đến tận những ngôi làng xa xôi bên dòng sông Mekong. Trong đại dịch Covid-19, Việt Nam lại một lần nữa chứng minh tình láng giềng. Khi cả thế giới lao đao, Việt Nam đã tặng Campuchia một hệ thống xét nghiệm, sinh phẩm, quần áo bảo hộ trị giá 500.000 đô la Mỹ vào năm 2020. Năm 2021, ta tiếp tục gửi 800 máy thở, 2 triệu khẩu trang y tế, 300.000 khẩu trang N95. Vùng hồ Tonle Sap, nơi hàng triệu người dân Campuchia và cả những người gốc Việt sinh sống, là khu vực dễ lây lan dịch bệnh do mật độ dân cư cao.
Việt Nam cũng đã giúp Campuchia kiểm soát dịch, từ cung cấp vật tư đến chia sẻ kinh nghiệm. Campuchia mang ơn Việt Nam vì đã không chỉ cứu sống người dân trong chiến tranh, mà còn ở những thời khắc sinh tử như vậy. Trong lĩnh vực giáo dục, Việt Nam giống như một người thầy tận tâm, giúp Campuchia xây dựng đội ngũ nhân lực để vươn lên. Từ những năm 1980, khi Campuchia còn đang chật vật để tái thiết, Việt Nam đã mở cửa những trường đại học ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương khác để đón sinh viên Campuchia với rất nhiều đãi ngộ. Chỉ riêng Đại học Y Thái Bình đã đào tạo tổng cộng 597 bác sĩ cho Campuchia. Những bác sĩ này sau đó trở về làm việc tại các bệnh viện của Campuchia từ Phnom Penh cho đến Siem Reap, góp phần cứu chữa đồng bào của họ. Từ những năm 1990, hợp tác giáo dục càng phát triển, Việt Nam lại cung cấp học bổng, đào tạo giáo viên, kỹ sư nông nghiệp, những ngành phù hợp với Campuchia. Các trường Việt Nam còn gửi giáo viên sang tận nơi dạy ở những tỉnh nghèo của Campuchia. Nhờ đó mà nước này có đội ngũ chuyên gia để phát triển kinh tế và xã hội. Một câu chuyện thú vị là trong những năm 1980, nhiều cán bộ cách mạng Campuchia được Việt Nam huấn luyện không chỉ về quân sự mà còn cả về cách quản lý, giúp họ xây dựng chính quyền với con số 0. Nếu không có Việt Nam, Campuchia có lẽ đã mất nhiều thời gian hơn để xây dựng lại nguồn lực sau chiến tranh. Không có Việt Nam thì họ có lẽ là vẫn làm được, nhưng sẽ tốn nhiều thời gian, tốn nhiều công sức và tốn rất nhiều tiền. Món quà tri thức này là một phần ân tình mà Campuchia cần phải ghi nhớ. Về kinh tế, Việt Nam đang là nhà đầu tư lớn nhất ASEAN tại Campuchia với hơn 3,5 tỷ đô la Mỹ trong hơn 200 dự án. Từ những khu công nghiệp ở Srei Riêng ngay sát cửa khẩu Mộc Bài đến những trang trại dọc sông Mekong, Việt Nam đã giúp Campuchia hiện đại hóa. Đó là một con số khổng lồ cho thấy Việt Nam luôn tin tưởng và muốn Campuchia phát triển mạnh mẽ. Thương mại song phương đạt gần 8 tỷ đô và hai nước còn đặt mục tiêu 20 tỷ đô trong tương lai. Sông Mekong đóng vai trò quan trọng khi hàng hóa từ đồng bằng sông Cửu Long, gạo, thủy sản được vận chuyển qua các cảng ở Phnom Penh hay Sihanoukville. Các cửa khẩu đã trở thành cầu nối giao thương nhộn nhịp. Lại nói về kinh tế, bạn có biết được rằng Việt Nam từng có một sáng kiến để hợp tác với cả Lào và cả Campuchia gọi là tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam. Hiểu đơn giản thì đây là một cái bắt tay ba bên để cùng nhau kéo vùng biên giới nghèo khó của ba nước trở thành vùng phát triển, giao thương rầm rộ và quan trọng nhất là gắn kết ba nước anh em Đông Dương sau thời chiến tranh. Đây cũng là một sự giúp đỡ nữa. Thực tế thì vùng biên giới giữa ba nước lâu nay vốn nghèo, đường xá khó đi và kinh tế thì lẹt đẹt. Vậy nên ba nước ngồi với nhau đặt mục tiêu rõ ràng, phát triển giao thông, thương mại, đầu tư, giảm nghèo, giữ vững an ninh khu vực. Làm đường thì phải thông biên giới, điện thì phải nối, chợ thì phải mở. Người dân hai bên, ba bên qua lại buôn bán làm ăn. Tất cả đều hướng đến việc biến biên giới từ vùng sâu vùng xa trở thành vùng sáng kinh tế. Việt Nam đóng vai trò tích cực trong sáng kiến này để giúp cả Campuchia và Lào. Không chỉ góp vốn, Việt Nam còn đầu tư hạ tầng cho phía Campuchia và Lào, hỗ trợ xây đường, cung cấp điện, thậm chí có giai đoạn còn tài trợ để mở lớp đào tạo cán bộ địa phương cho hai nước bạn. Mục tiêu là cùng phát triển chứ không phải là giàu một mình, đúng với tinh thần lá lành đùm lá rách. Nhưng bạn có biết được không? Cuối năm 2024, Campuchia đã bất ngờ quay xe. Họ đã tuyên bố rút khỏi chương trình tam giác phát triển này. Cú rút này khiến nhiều người phải ngơ ngác và ngỡ ngàng. Lý do thì được phía Campuchia giải thích rằng người dân trong nước phản ứng dữ dội vì lo ngại Việt Nam có ảnh hưởng quá lớn ở vùng biên. Một số nhóm dân tộc chủ nghĩa lại bắt đầu đặt câu hỏi sao lại để Việt Nam làm nhiều thứ ở đây. Nhưng Việt Nam thực sự là đang giúp Campuchia và giúp cả Lào. Thực tế đúng là Việt Nam có đầu tư và có ảnh hưởng vì đóng vai trò lớn nhất trong sáng kiến này và cũng là người anh cả có kinh tế tốt nhất. Nhưng nói rằng phụ thuộc thì hơi quá. Vấn đề ở đây là niềm tin. Một số người Campuchia vẫn mang cái tâm lý dè chừng Việt Nam do câu chuyện ngày xưa để lại. Và Campuchia đã rút đi, để lại đó Việt Nam và Lào. Campuchia đi rồi thì Việt Nam và Lào vẫn tiếp tục gắn bó, nhưng mất Campuchia thì rõ ràng là thiệt. Cánh cửa vẫn chưa hẳn đã đóng sập lại. Nếu sau này Campuchia thay đổi chính sách hoặc lãnh đạo mới có tư duy cởi mở hơn, biết đâu tam giác này lại được hồi sinh với đủ 3 thành viên thì mới gọi được là tam giác. Hơn thế nữa, Việt Nam còn ký thỏa thuận thương mại ưu đãi, giảm thuế quan, giúp hàng hóa Campuchia dễ dàng vào thị trường Việt Nam. Những công ty của Việt Nam nổi bật là Viettel đã đầu tư vào hạ tầng viễn thông mang Internet đến những vùng sâu, vùng xa ở Campuchia. Nhờ những đóng góp này, Campuchia từ một nước nghèo khó sau chiến tranh đã vươn lên và lãnh đạo Campuchia thường xuyên nói lời cảm ơn Việt Nam vì sự hỗ trợ không ngừng nghỉ. Nhưng phía sau lời cảm ơn đó họ đang nghĩ gì? Câu hỏi đặt ra, với tất cả những gì Việt Nam làm, Campuchia liệu có luôn trân trọng hay không?
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.